Hi, xin chào các bạn. Thì trên tay mình là chiếc kính tên là Bolon AI Glasses. Thì nếu các bạn đã biết qua dòng kính Rokit á, họ mới ra mắt gọi là chiếc kính Rokit Style. Thì đây là chiếc kính đó đây. Nhưng mà nó là phiên bản nội địa Trung, nên ở bên Trung Quốc á, nó lấy tiếng gọi là Bolon AI Glasses. Nhưng mà thực chất nó là chiếc kính Rokit Style. Tất cả thiết kế này, trải nghiệm, tính năng là hoàn toàn giống nhau hết. Và nó sử dụng chung cái app Rokit luôn. Đó, thì hôm nay mình sẽ review chi tiết chiếc kính này cho các bạn xem, để hình dung là một chiếc kính Rokit Style thì nó có tính năng và nó như thế nào khi sử dụng ở Việt Nam ha. Ok, bắt đầu thôi nào. Thì dành cho các bạn chưa biết, Rokit khá nổi tiếng với các dòng kính thông minh rồi. Thì họ cũng có một chiếc kính gọi là Rokit AI Glasses, mình cũng đã review trên kênh của mình rồi. Đó là cái kính cao cấp, nó có màn hình hiển thị trên tròng kính này nè, có hai màn hình hai bên. Khi mình đeo vào là có màn hình hiển thị trước mắt mình luôn. Thì cái phiên bản này là cái phiên bản rút gọn của nó, họ mới ra mắt đầu năm nay thôi. Dĩ nhiên giá nó cũng sẽ mềm hơn, dễ tiếp cận hơn so với chiếc kính kia đó. Và nó ra mắt để cạnh tranh trực tiếp với dòng kính gọi là Ray-Ban Meta 2 á. Về ngoại hình thiết kế là cái cảm giác đầu tiên mà mình cầm chiếc kính này lên nè, cảm giác nó bự hơn chiếc Ray-Ban Meta 2 đó, nó bự hơn về cái phần gọng, phần khung kính nó bự hơn. Nhìn thiết kế các gọng kính rồi nè, là thiết kế góc cạnh rồi đẹp, biết là một cái sản phẩm chất lượng được đầu tư chỉnh chu đàng hoàng, chứ không phải là sản phẩm dòng kính đấy giá rẻ đâu. Về trọng lượng á, thì chiếc kính này được hãng công bố là nặng 38,5 gram, không có tính hai cái trọng kính này. Mà có chiếc kính nào mà mình đeo mình không tính trọng không đó, thì bắt buộc mình phải gắn trọng kính vào. Thì mình cân lại là chiếc kính này nặng 46 gram, thì nhìn nó bự ra nhưng mà nặng 46 gram thôi. Còn chiếc kính Ray-Ban Meta 2 này nó nhỏ vậy mà nặng 48 gram, thì nó chênh lệch chút xíu thôi. Thì nói về cảm giác đeo á, mình đeo lên cảm giác nhẹ nhàng thoải mái lắm nha. Tại vì cái dòng kính này là dòng kính thông minh mà, đeo cảm giác nhẹ nhàng thoải mái. Còn cái chỗ điểm mũi này nè, nó làm phần cái điểm mũi hơi nó đeo im lắm nha. Đó, các bạn có thể nhìn thấy nó khác biệt so với cái bản Ray-Ban Meta 2 nè. Còn cái bản lề là bản lề Titan, thì nó giống hoàn toàn với dòng kính Rokit AI Glasses có màn hình đó. Hai cái đó giống hoàn toàn thôi, nhìn gặp ra gặp vô chắc chắn lắm. Còn về tròng kính á, thì trên chiếc kính này chỉ có dạng tròng kính đen vậy thôi. Thì cái tròng kính đen là phiên bản mặc định, ngoài ra bạn có thể lựa chọn thêm 6 loại tròng kính đổi màu khác nữa nè. Cái tròng kính gì đó nó giống như tất cả dòng kính thông minh không có màn hình khác. Khi mình cận mình thay đổi tròng kính này luôn. Đem ra tiệm kính á, kêu họ cắt thay đổi tròng kính này thành tròng kính cận, tròng kính viễn hoặc tròng kính trong suốt đổi màu gì đó, kêu họ thay cái rồi về sử dụng bình thường thôi, không sợ hư gì á. Trên cái gọng kính bên tay phải nè có một cái phím bấm duy nhất thôi. Bình thường cái phím đó là phím chụp hình quay phim, giống như những cái chiếc kính thông minh khác á. Nhưng mà trên chiếc kính này nè, nó có cài đặt phím tắt. Vào cái ứng dụng thì cài đặt phím tắt, nên cái phím đó nó có nhiều tính năng hơn. Về cái phần thiết kế camera thì nó giống như những chiếc kính thông minh khác thôi. Bên đây là camera nè, bên đây cảm biến với đèn. Thì khi chụp hình quay phim rồi thì cái phần đèn và cảm biến nó sẽ sáng lên, để người ta biết là mình đang chụp hình quay phim người ta. Nói về thông số kỹ thuật của cái camera này nè, là 12 megapixel, thì nó giống như Ray-Ban Meta 2 hoặc Xiaomi hoặc các dòng kính thông minh khác thôi, nhưng mà nó quay phim là 3K 30 fps và chụp hình lên tới 4K nha. Đó, thì đây là những hình ảnh mình chụp hình quay phim được khi mình về quê nè. Mình quên tắt cái phần watermark á, nên nó vẫn còn lưu là Bolon AI nè. Đây là mình test trong điều kiện ban ngày đầy đủ ánh sáng nè, còn đây là mình test vào buổi tối điều kiện thiếu sáng nè. Hình ảnh cũng tương đối tốt, đẹp. Vậy theo mình đánh giá chụp ảnh quay phim cũng khá ok nha, đẹp trong điều kiện đầy đủ ánh sáng và thiếu sáng. Ok, đây giờ mình cho các bạn xem chiếc kính này có những tính năng hay gì nha. Thì đầu tiên nói về AI á, thì chiếc kính này theo mình đánh giá là AI nó hỗ trợ tiếng Việt khá tốt nè. Mình ra lệnh bằng tiếng Việt nè, nó trả lời bằng tiếng Việt luôn. Thì tại vì chiếc kính này được hỗ trợ hai cái model AI xịn nhất hiện tại là ChatGPT và Gemini. Thì mô hình Gemini nè, ChatGPT nè, đó. Ok, để giờ mình test AI tiếng Việt nó trả lời như thế nào cho các bạn nghe nha. Hey Rokit, tổng thống Mỹ hiện tại là ai? Tổng thống Mỹ hiện tại là ông Donald Trump. Ông ấy bao nhiêu tuổi rồi? Hiện tại ông ấy 80 tuổi. Nói thêm chi tiết về ông ấy xem.
Ông Donald Trump là tổng thống thứ 47 của Hoa Kỳ, và trước đó ông cũng từng là tổng thống thứ 45. Ông là người thứ hai trong lịch sử nước Mỹ đảm nhiệm 2 nhiệm kỳ không liên tiếp. Trước khi bước vào chính trường, ông nổi tiếng là một tỷ phú bất động sản, doanh nhân và là người dẫn chương trình truyền hình thực tế ăn khách The Apprentice. Thời tiết thành phố Hồ Chí Minh ngày mai như thế nào? Ngày mai ở thành phố Hồ Chí Minh dự báo sẽ nhiều mây và có mưa rào. Nhiệt độ dao động từ 26 đến 33 độ C. Đó, thì các bạn thấy phần AI của chiếc kính này nè. Nó nghe câu hỏi bằng tiếng Việt mà nó phản hồi bằng tiếng Việt, thấy mượt không? Trả lời mượt mà dễ thương, đàng hoàng. Cái phần cài đặt mà phản hồi liên tục như vậy á, nó được cài đặt bên trong cái ứng dụng của chiếc kính đó. Mình vào đó mình setting là nó phản hồi liên tục luôn. Nếu không thích thì mình tắt. Đó thì AI bây giờ nó thông minh hơn ngày xưa rồi. Ngày xưa mình testing chiếc Ray-Ban Meta 2 á, là mình hỏi câu nào trả lời câu đó, và nó không giữ được cái context liên tục. Thí dụ mình hỏi câu trả lời trước đó, chút mình hỏi câu trả lời sau là nó không có hiểu. AI giờ thông minh hơn rồi, nó trả lời liên tục cái bối cảnh luôn, giữ liên tục cái bối cảnh đó, mình hỏi từ đầu tới cuối là nó trả lời được hết đó. Thì với cái việc mà bật cái tính năng AI trả lời liên tục như vậy, lúc nào nó cũng nghe, đôi khi nó cũng gây ra một số phiền phức, giống như mình đang nói chuyện bình thường vậy nè, tự nhiên nó nhảy, nó chọt vào nó trả lời câu hỏi của mình mà khi đó mình chưa cần hỏi nó, hoặc lâu lâu nó nghe nó nói cái gì đó không liên quan tới vấn đề mình, hoặc mình chưa cần kích hoạt nó lên thì nó cũng trả lời đại luôn. Ok, và bên trong cái ứng dụng nó còn rất nhiều cài đặt tùy chỉnh về cái chiếc kính này nè. Đó, bây giờ mình vào phần cài đặt kính nè. Đó, trong đây có rất nhiều cài đặt tùy chỉnh cho chiếc kính này. Đó, các bạn thấy không? Rất nhiều cài đặt nè, như cài đặt thiết bị nè. Đó, tên thiết bị nè, tất cả thông tin về chiếc kính này. Đó, còn đây là cài đặt ngôn ngữ nè. Thì mình đang chọn tiếng Việt, kính nó sẽ phản hồi tiếng Việt. Còn cái này là cài đặt hình ảnh nè. Đó, các bạn có thể chọn tỷ lệ khung hình nè, 34, 916, 43 nè. Đó, và còn có thể mở watermark nữa. Nếu thích thì bật watermark lên, không thích là tắt. Ok, nói về tính năng dịch thuật á, thì chắc nhiều bạn sẽ cần. Thì trong chiếc kính này có tính năng dịch thuật nè. Đó, ở đây nè, mình chọn ngôn ngữ nè, mình nhấn bắt đầu dịch thuật. Thì khi người nước ngoài nói là nó nói qua trực tiếp qua loa mình luôn. Đó, để giờ mình cho các bạn nghe thử nè. Translation has started. Hi, excuse me, do you work here? Yes, I do. How can I help you? I'm looking for a t-shirt. I like something in black or white. Xin lỗi, bạn có làm việc ở đây không? Vâng, tôi có. Tôi có thể giúp bạn như thế nào? Tôi đang tìm một chiếc áo phông, tôi thích một cái gì đó có màu đen hoặc trắng. Còn cái phần Dual Talk này nè, là cái phần Real Time Translate. Thì khi hai người nói cùng lúc á, là nó sẽ dịch liên tục luôn. Nó dịch là mình nhìn trên cái điện thoại nè, hoặc nó phản hồi trực tiếp trên kính luôn. I am so tired today. Tại sao bạn lại mệt? Có phải công việc nhiều quá không? Yes, very busy. I sit all day. Tính năng tiếp theo mà mình khá thích là cái tính năng chỉ đường. Sao thích biết không? Tại vì nó sử dụng Google Maps. Khi đeo chiếc kính này lên nè, nó nói qua âm thanh luôn. Khi còn 200m nữa rẽ trái, 200m nữa rẽ phải. Hoặc đi vô mấy đường hẻm nó kêu rẽ trái rẽ phải rồi, tiện lắm, nghe rõ. Đó, còn cái biên bản họp nè, là khi vào cuộc họp á, các bạn đeo chiếc kính này vào, bật cái tính năng nó lên, nó sẽ nghe trong cuộc họp đó ai nói gì thì nó liệt kê ra, tự động nó phân vai ra, nó phân vai trò ra. Nhưng thật sự mình test rồi nó cũng không có chính xác lắm. Thì trên chiếc kính này cũng có tính năng phát trực tiếp nha, giống như kiểu Ray-Ban Meta 2 vậy đó, tạo cái đường link phát trực tiếp và nó sẽ phát trực tiếp cho người khác xem luôn. Còn mấy cái chỗ này là phần thông báo nè, thông báo cuộc gọi, thông báo ứng dụng khi mà có tin nhắn Messenger tới á, nó sẽ đọc cái tin nhắn đó luôn, nó đọc ra mình nghe rõ lắm. Ok, thì nếu các bạn đã xem qua cái video mà mình review kính Rokit đợt trước á, thì nó cũng giống như tương tự vậy ạ. Là lúc mua chiếc kính này nè, là nó sẽ tặng theo cái dây sạc này. Đó, thì cái đầu này là cái đầu 3 chấu này nè. Đầu này là đầu Type-C. Thì mình chỉ cần cắm vào cổng Type-C, còn đầu này đưa vào cái kính á, nó hít vào thôi. Cái cọng dây sạc này nhỏ lắm, dễ lạc mất lắm. Thì khi xài các bạn bỏ cọng này vô hộp đây, rồi bỏ chiếc kính vào. Đó, như vậy thì khỏi sợ lạc. Cái tốc độ sạc của chiếc kính này sạc nhanh lắm nha. Nó sạc tầm 25 phút mà đầy từ 0 cho tới 100 thôi. Sạc nhanh lắm. Còn nói về thời gian sử dụng pin của chiếc kính này nè, là khi mình sạc đầy 100 rồi mình đeo lên, mình chạy ra đường, mình chụp hình quay phim, lâu lâu gọi AI bấm nghe nhạc cái. Mình không có sử dụng liên tục nhưng mà cũng bấm nhiều đó. Trong khoảng 2 tiếng thì khi mình về nhà từ 100 nó tụt xuống còn 30%. Thì theo mình đánh giá là chiếc kính này pin nó cũng tụt nhanh nha. Giống như tất cả các dòng kính thông minh khác thì pin nó sử dụng tầm đó, nếu sử dụng ở mức độ đó. Còn nếu các bạn sử dụng ít hơn, ví dụ lâu lâu bấm chụp hình cái, lâu lâu bấm quay phim cái, hoặc nghe nhạc một bài chút xíu rồi tắt đó. Hỏi ai đơn giản thôi thì pin có thể sử dụng từ 4 đến 6 tiếng. Còn nếu mà các bạn sử dụng kính nào bấm quay phim liên tục, bấm hết đoạn này quay phim vừa hết cái xong bấm quay phim cái khác, bấm liên tục pin nó tụt nhanh như tụt quần nhá. Thì trong vòng khoảng chưa được 1 tiếng là nó cảnh báo pin yếu rồi.
nên cái việc bấm quay phim liên tục thì tất cả dòng kính nào nó cũng hết pin nhanh lắm. Ok, để mà sử dụng chiếc kính này lâu hết pin á, thì có một các bạn cần lưu ý là bên trong chiếc kính á, có một setting là Wiring Detection, là gọi là phát hiện đeo á. Khi đeo lên là nó sẽ tự động kích hoạt cái tính năng á. Các bạn tắt cái tính năng đó đi. Còn cái tính năng còn lại là AI nó nghe liên tục. Kiểu như các bạn gọi là HeroKit. Lúc nào cũng bật cái tính năng đó lên là cái chiếc kính này lúc nào cũng chờ nghe vậy. Nên pin nó sẽ hết nhanh hơn. Nên cái tính năng AI đó các bạn tắt luôn đi. Thì pin nó sẽ sử dụng lâu hơn nhiều nha. Ok, trên đây là toàn bộ những review, những chia sẻ trải nghiệm của mình về chiếc kính Bolon AI Glasses này. Thì nó là chiếc kính Rocket Style á. Hy vọng cái video này sẽ giúp ích cho các bạn đưa ra lựa chọn của mình là có nên mua chiếc kính này hay không. Thì nếu các bạn thấy video này hữu ích và giúp ích cho các bạn thì đừng quên nhấn like và nhấn nút đăng ký nha, để theo dõi những video mới nhất của mình để review những chiếc kính thông minh khác. Thì qua đây mình cũng xin cảm ơn shop Đức Nhã đã gửi cho mình chiếc kính này để test và review cho các bạn xem. Thì mọi thông tin của shop mình để trong phần mô tả cho các bạn nào cần các bạn click vào xem nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.